Zippo Tính Ngô. Xin chào cả nhà mình nhé. Hôm nay em lên cho anh em một cây Zippo 1969 nha anh em. Cây vỏ đồng mạ rôm nha. Một đáy 6 gạch 5 gạch đứng nha anh em. Một ngược chữ xéo chữ 1969 nha anh em. Hình thức thì qua sử dụng rồi, có phôi phai nha anh em. Đó, có phôi phai, có dăm nhẹ trên đầu nha. Đó, bánh xe bén luôn nha. Lề zin nha anh em, lề zin. Rồi cái này thay lưỡi gà rồi nha anh em, lưỡi gà đã thay nha. Ruột một mặt chữ nha, ruột một mặt chữ trùng đời nha anh em. Tim bột, lưỡi gà thay rồi. Đó, bánh xe rất là bén. Giao lưu anh em 850 nha, 850. Chốt thì liên hệ qua hồ sơ dùm em nha.